Chẳng có trai
nhân ai, tìm đến với muôn vần thơ mãi yêu nhau. Vòng tay ngập tràn tình hạnh phúc, hát đi anh khúc xuân hồng. Anh là tia nắng trong em, anh là câu hát trong tim là bình minh rực sáng. Anh là tia nắng trong em, anh là hạnh phúc đêm đêm là nhạc khúc em. Chú đệ xin mời chú của chú đệ cùng với lòng tiếng sâu có phải lời chia sẻ đến tất cả quý vị của khách công viên hoặc là cả trường ngày hôm nay ạ. Vâng, một lần xin mời chú của chú đệ, xin mời chú của chú đệ ạ. Vâng, xin mời anh Hữu bước lên sân lễ có phải lời chia sẻ đến tất cả quý vị của các bạn tại hội trường. Điều chứng kiến tất cả quý vị khách mà tận trường ngày hôm nay ạ. Rồi, kính thưa bà con, kính thưa toàn thể các anh chị, ngày hôm nay là thay mặt cho họ nhà trai tổ chức lễ tân hôn cho hai cháu. Rất cảm ơn các anh chị, các bà con, cô bác đã tham dự. Đặc biệt là rất cảm ơn họ nhà gái đi rất là đông đủ như này, thì thay mặt cho họ nhà trai một lần nữa là kính chúc bà con trong ngày hôm nay có một cái buổi tiệc rất là ngon miệng và vui vẻ. Chúc cho bà con một năm mới an khang thịnh vượng. Xin thành cảm ơn. Trước là không có gì hơn, chúc quý cô khách ngon miệng. Hôm nay là đặc biệt của bên nhà ông chú ý chúng tôi, của tôi đã chọn ngày làm tháng tốt để tiến hành lộng lễ thành hôn hai con của chúng tôi. Tôi hết là xin cảm ơn họ nhà trai ông Suy và tất cả các họ hàng đã tiếp đón họ nhà gái chúng tôi rất đàng hoàng. Và tôi đến đây là để mình chúc hai vợ con trăm năm hạnh phúc và chúc quý khách ngon miệng và chúc sức khỏe. Tiếp theo là chương trình nghi thức khai rực sân bay lễ tân hôn của chú Văn Hùng và quý nhân Thị Dung ngày hôm nay. Giờ đây chúng tôi xin được phép bắt đầu, và bây giờ xin mời hai bạn chúng ta tiến về bằng việc sân bay để chúc mừng tòa tháp và lần này. Và bây giờ xin mời hai bạn ta tiến về bằng việc để khai rực sân bay ạ. Hãy yêu nhau đi khi rừng thay lá, hãy yêu nhau đi dòng nước đã trôi xa, nước trôi qua tim đong đầy chỉ nhớ ngày mai mong chờ ngày sẽ thiên thu.
trên những lời gió mới. Hãy yêu nhau cho gạch đá có tin vui, hãy kêu tên nhau trên gầy dưới bãi. Dù mai nơi này người có xa đây để chúc mừng cho đôi thành hôn với những ý nghĩa thiêng liêng cao cả ấy. Bây giờ xin mời tất cả quý vị giới hôn, chúng ta cùng sẵn sàng những ly bia, ly nước ngọt của mình cùng hô 1, 2, 3 để chúc mừng cho Châu và chú rể của uống rượu rất bơi vị nhé. Chú rể Vân Hùng và cô dâu Thị Dung quay mặt vào nhau cùng uống rượu giống à, bắt đầu. Và kính thưa quý vị, chương trình khai rượu sớm anh đã khép lại, và bây giờ xin được mời ba mẹ của chú rể ta để ly rượu hồng. Từng ngày anh vẫn
sao trên trời, sao lung linh sáng tươi, hình bóng em trong tim anh đó. Đã trao nhau tình yêu, nguyện mãi yêu mỗi em trong đời. Xa xăm trong giấc mơ, người dấu yêu có mơ về anh. Yêu là sẽ bên nhau trọn đời, chẳng bao giờ lìa xa nhau, dù cho bao đổi thay. Cho ngày sẽ trôi qua em đêm, và tiếng cười sẽ tha ta từng ngày. Mai đây khi nắng lên, ta nắm tay bước trên đường dài, đưa nhau qua khó khăn, đời sẽ như đôi ta mơ ước. Nhân gian luôn đổi thay, tình chúng ta biết bao diệu kỳ. Bay đi trong ánh dương, dìu dắt nhau đến nơi hằng mơ. Yêu là sẽ bên nhau trọn đời, chẳng bao giờ lìa xa nhau, dù cho bao đổi thay. Cho ngày sẽ trôi qua em đêm, và tiếng cười sẽ theo ta từng. Nước lên hỏi sao trên trời. Và khép lại tại đây, cũng một lần nữa xin trả lời chú Châu và chú để cảm ơn món quà đến từ ba mẹ, bà nội, cô dì, chú bác, anh chị bên nội ngoài á. Vừa rồi rất là nhiều, một lần nữa xin mời tất cả quý vị ta hãy cho một tràng vỗ tay thật lớn để chúc mừng chú Châu và chú để đã nhận được món quà có nghĩa hôm nay. Một tràng vỗ tay thật lớn quý vị ơi. Chúc
tay, tay đàn trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai, một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. La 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 la
tiếng mắt. Và cơn mưa mãi những ngày tối qua, để nắng nắng đó có mà chào lòng
I'm not talking about you, I'm back with you.
Okay.
nhạc đã trỗi lên rồi cha cha cha. Nào hãy hát theo nhịp cha cha cha. Ta đã hát cho đời cùng trái chín tuyệt vời, tình yêu sẽ kết duyên đẹp đôi. Một ca khúc chưa tình cha cha cha, dành cho lứa đôi mình cha cha cha. Đêm giây phút tương phùng luôn mãi mãi khôn cùng, bài ca hạnh phúc riêng đôi mình. Ngày mới hoa tươi về gieo khắp nơi, ngày vui hương hoa về hôn lứa đôi. Hạnh phúc ấm áp trên miền, bình yên cho đôi uyên ương, tân lang và gia nhân ước mơ. Tình yêu đó bên đời như trong mơ, bài ca của chúng mình như câu thơ. Say sưa mối duyên đầu quên đi những cơn sầu, cầm tay ta hát câu yêu đời cha cha cha. Nhạc đã trỗi lên rồi cha cha cha, nào hãy hát theo nhịp cha cha cha. Ta đã hát cho đời từng trái chín tuyệt vời, tình yêu sẽ kết duyên đẹp đôi. Một ca khúc chưa tình cha cha cha, dành cho lứa đôi mình cha cha cha. Bên giây phút tương phùng luôn mãi mãi khôn cùng, bài ca hạnh phúc riêng đôi mình. Ngày mới hoa tươi về gieo khắp nơi, ngày vui hương hoa về hôn lứa đôi. Hạnh phúc ấm áp trên miền, bình yên cho đôi yên ương, tân lang và gia nhân ước mơ. Tình yêu đó bên đời như trong mơ, bài ca của chúng mình như câu thơ. Say sưa mối duyên đầu quên đi những cơn sầu, cầm tay ta hát câu yêu đời cha cha cha. Chúc vui buổi tiệc cùng với chú rể Văn Hùng và sạch riêng cùng cô dâu Thị Dung tối đêm nay. Lần đầu tiên thay mặt cho dịch vụ ẩm thực Tô Nhung, cô dâu chú rể cũng như giang nhạc kinh toàn đến từ quê hương Sơn Thị Sơn Hà Tân Thương. Xin gửi đến tất cả các chị các bạn trẻ Nam Thanh Nữ Tú lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe, lời chào nồng nhiệt nhất ạ. Với chú rể Văn Hùng sạch riêng cùng cô dâu Thị Dung. Ngay sau đây xin mời tất cả các bạn trẻ Nam Thanh Nữ Tú chúng ta cùng lắng nghe đối với phát biểu tâm tư tình cảm đại diện đặc biệt là cô dâu chú rể trong buổi tiệc tối đêm nay. Xin mời chú rể ạ. Lời đầu tiên thì cho tôi xin cảm ơn toàn thể các bà các em và tất cả quý vị quan khách ở đây đã dành những thời gian quý báu đến đây để tham dự buổi lễ thành hôn của chúng ta ngày hôm nay.
Thì là cũng xin chúc cho toàn thể quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng, được vạn sự như ý. Xin cảm ơn ạ. Và sau đây tôi cũng sẽ gửi đến cho vợ tôi cũng như toàn thể quý vị ở đây một ca khúc mang tên đề là Bản Tình Ca Đầu Tiên. Mặc dù hơi bị cóm nhưng mà sẽ ráng hát tới đâu thì tới đó. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
một lần yêu. Khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời say ngẫu trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha trong vòng tay hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn em mộng vang đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đà hoa. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lơ, không như án chiều trôi lời cho tươi đầu mộng. Anh ở đâu em cũng chẳng xa, trong đám đông những người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời em chỉ yêu anh mà thôi. Hoàng tử của thank you.
để nắm tay anh về, nào có đi với bên này để nước mắt không rơi vì ai. Đến lại rơi khi đã yêu như vậy, sự tương tai sẽ trong con ta, sự những con người, sự những con người, sự lớn để cho hôn trường buổi tối của chúng ta ngày hôm nay thêm sôi động hơn. Ánh mắt em sẽ trong lòng vòng.
lúc sáng sớm hay đêm hôm nay, em thật dịu dàng khiến anh rung động, làm anh mất đầu chỉ riêng anh, mang lời thì thầm muốn nói với em, em đẹp nhất đêm nay. Nhắn với gió hay bao trăng sao, ta thèm một lần sánh đôi bên nàng, bước xuống phố hay lên thiên thai, tim này thật thà muốn nói với em, oh, em đẹp nhất đêm nay.